thầy xem là kiểm soát làm sao bây giờ nó mới quay chân răng. Yeah, and he is worried about the periodontal damage and the root resorption when we do extraction. He afraid there is a resorption of the buccal plaque and to penetration adhesion. Yes, I haven't seen that ever in my life with this age. Thầy chưa bao giờ gặp cái trường hợp ở lứa tuổi này vậy cả. In this age, the suture is so active. Yes, so you are not afraid to do that. Yeah. Maybe in an adult you can be afraid. Thì ở lứa tuổi này cái đường khớp dọc giữa nó rất là dễ bứt ra. Với cái sự quay như vậy là nó bứt đường khớp dọc giữa ra. Anh sợ cái đó là sợ người lớn ấy. Người lớn mà anh ham mà anh nới là người ta thấy xương ở ngoài bắt đầu mỏng lại. Nhưng mà con nít kia làm như vậy, đường khớp nó bứt đường khớp chứ nó không có ăn mòn xương ở mặt ngoài. Look, in these ages, Ở tuổi này sometimes making this little activation, one dilates more. You do disjunction. Yeah, You do disjunction. I'm going to show. Dạ, thì cái lứa tuổi này mới quay có vài vòng mình đã disjunction là tách cái đường khớp ra được rồi. Mình sẽ thấy mình disjunction là tách cái đường khớp ra được rồi. Chỉ cần vài vòng thôi, vài ngày là mình thấy cái răng cửa nó là rời ra rồi. Được luôn được. Dạ. Nghĩa là quay ở mấy ngày là mình đặt được luôn. Không, mình đặt liền chứ. And after born in the spring, we can starting to wear face mask immediately. Đặt liền, chế độ của thầy là đặt liền, còn cái chuyện quay ra không quay là thầy tùy thuộc vào có cái chéo hay không. Các chị nắm thấy không? Còn cái chế độ mà làm lõm đó thì tùy anh chị thích, thầy kêu không có kinh nghiệm, không có nghe nói, không có kinh nghiệm, có biết không có kinh nghiệm. Ông không có làm cái đó cho nên ông chưa trải qua. I begin the expansion and the facial mask the same day. Và thầy sẽ nới rộng thêm Việt Nam và đeo face mask cùng một ngày, gắn vô là kéo liền. Because these kids is very, easy to expand. This one or two activation doesn't bother too much the kids. Và cho nên một hoặc là hai vòng quay nó không làm phiền với đứa bé, nó không có làm cho đứa bé khó chịu gì hết, mình làm liền. Em thì em hỏi lại câu của bác sĩ câu là trẻ em vẫn chưa rõ, nhưng bác sĩ câu hỏi chỉ ý của bác sĩ câu em hiểu là nghĩa là cái mặt mình phẳng cái mặt nhựa đó là mình để nó phẳng cũng như là cái mặt bàn, hay là mình để bài theo đúng như núi rãnh ở dưới nó đớp với ở trên. He want to clarify ask about the configuration of the flat. Is he totally flat and touching, or it can go through with the occlusal surface of the opposing arm? Yes, I don't like to much touch one molar only, because sometimes when that happens, the spleen goes off. Because it's like a pivot point, like a fulcrum. So I prefer to equilibrate the occlusion in all the spleen. So you have all the teeth touching the spleen. Cho nên thầy ông không muốn là cái mặt phẳng đó nó chỉ chạm ở một vài điểm và nó chạm ở tất cả, bởi vì để cho nó có cái thế thăng bằng giống như hàng giả của mình hai bên. Bởi vì nếu như nó chỉ chạm một bên nó ở bên kia, nó sẽ giống như pivoting, nó có cái điểm pivoting là điểm trùng điểm đặc, nó bật cái hàm ra. Cho nên không, mà nếu mình làm phẳng lì thì mình sẽ không đạt được cái đó ở những cái tương quan khác nhau. Cho nên lúc làm sao cho nó chạm các cái răng, cho nên không cần phải phẳng, nó nghĩa là nó có chạm đều với tất cả các răng, chạm răng nào nó cũng có chạm này. Nhưng mà ở đây thì làm sao bằng mũi được, nó có thể tương đối nó cao gấp khác nhau thôi, tương đối chứ không nó có điểm chạm để cho nó giống như cái hàm giả đó, còn hàm của mình đó bên trái chạm bên phải chạm thì nó giữ thăng bằng của cái nhai được cái đó. Chạm đều cũng được, không nhất thiết phải làm bài mũi rãnh. Đúng rồi, đâu cái thằng mũi rãnh. Không phải mũi rãnh. This
is the final X-ray. Đây là cái X-quang cuối cùng. Chắc mình quay xong ca này mình nghĩ ra lao rồi. Sometimes you see a very nice change in the occlusion plane. Dạ, chúng ta thấy mặt phẳng nhai nó đã thay đổi rất là đẹp, là nó dốc là cái điều mình muốn có đối với hàng bạn. And you can compare the occlusal plane is different. Và các chị thấy so sánh với mặt phẳng nhai nó hoàn toàn khác. And you gain some convexity. Và chúng ta đã đạt được convexity. This is nice change. Và đó là in only 3 months. Là 3 tháng. This patient was outside my country, so I did very fast treatment, and you can see a little change in the. Dạ, thì cái bé này nó ở cái ngoài đất nước của tôi, cho nên tôi phải làm rất là nhanh. They went to my office. They went to my office 1 year after, and they wanted me to put braces here to grow the spacing, but I didn't want to do because they come from outside. Thì bé năm sau nó quay trở lại, nó muốn là tôi gắn mắt cào, nhưng mà tôi không muốn làm bởi vì nó ở xa quá. But this boy now has a very nice profile. Nhưng mà cậu bé này bây giờ có profile. I think that this is simple orthodontics. So the important part is already performed, already done. Cho nên thầy nói cái phần quan trọng của cái ca này nó đã được xong rồi, là cái kiểu hình xương hàm ba nó được giải quyết rồi, còn cái vấn đề kia thì là dạ. I have and when we remove or do we have reduced the plastic of the spring? No. When we degentrify, we keep it until it gentrify and remove. No reducing. Okay. Do we reduce it? You don't touch the splint. Yeah, you don't it. touch the splint. You make the change of the occlusion. Then what I do is I reduce the use of the mask. Yeah. I am using all the nights. Yeah. All the nights. After that, I recommend one night use, the other one no. Interdiary. Yeah. After that, I recommend to use 1 and 2 you don't use. Yeah. So you begin to reduce the time of use, and after that you remove. Dạ, không có đụng gì vô cái máng đó hết, không có mài gì vô cái máng đó hết. Ban đầu thì đeo hàng đêm, sau đó khi bắt đầu khá rồi á thì là đeo 1 đêm đeo đêm nghỉ, rồi sau đó đeo 1 đêm đeo 2 đêm nghỉ, rồi sau đó giảm dần đến khi nó đạt được rồi thì là ngưng face mask, tháo nó ra luôn, chứ không có cần là mài chỉnh cái máng gì hết. Thì anh họ hỏi giúp em là nếu mà mình đã giảm ra rồi, mình tháo máng ra thì nhiều khi là nó sẽ chạm xuống răng cửa. Thế thì lúc đó là mình cần nghĩa là nâng cẳng. And he phrased that when we have corrected the glass screen and when we remove the spring, maybe the premature contact of the incisor and the open file in the posterior. He may be the premature contact and overload in the incisor. Sometimes you try to overcorrect so you have enough over here. Yeah. Not to have contacts in the incisors. But if you have, that is not going to last more than 3 or 4 days. Yeah. It's going to adapt very quickly. Yeah. Cho nên cái của anh Tùng là mình đeo nó cái khí cụ mà có như thế này, khi mình mở ra thì nó sẽ đụng phía trước mà nó ở phía sau, nó tránh thương xếp cắn, nó chặn xếp. Thầy kêu thường mình sẽ làm over correction là đưa cho nó overset quá nhiều, khi mình tháo ra thì nó không có chạm. Nhưng mà nếu như mà nó có chạm, nó sẽ tự động giải quyết trong 3-4 ngày, không sợ gì hết. Tự động 3-4 ngày sau là cái cắm phía sau sẽ kéo nên nằm đỡ lại, không lo lắng về chuyện đó. They adapt too fast. Nó thích nghi rất là nhanh, đứa trẻ nó thích nghi rất là nhanh. Khi mình tháo ra nó thở phía sau, vài 3 ngày sau là các răng nó sẽ trồi xuống, nó chết và nó sẽ hiện nhận phía trước để cho nó không còn chạm xếp. Look, I have performed this procedure
I don't know how many times, but a lot. Yeah. It's only some cases. Yeah. But you can trust that this works. Dạ. Tôi đã làm cái này không biết bao nhiêu ca rồi. Và tôi không gặp cái vấn đề như anh nói, mà nếu có, nó thích nghi rất là nhanh, không có sao hết. I show you some different cases. Dạ, tôi sẽ cho các bạn xem một số ca khác. This case is like mid-face. It's a little bit hypoplastic. Dạ, thì ca này thì tầng mặt giữa là bị tiểu sản, tức là bị kém tăng trưởng. You cannot trust this convexity because sometimes the A point is pulled out by the eruption of the teeth. Dạ, chúng ta không thể nào tin tưởng cái độ convexity được ghi ở đây, bởi vì cái điểm A đó đôi khi do cái sự mọc của răng cửa nó làm cho nó nhiễu, nó làm sai cái vị trí điểm A. So this is the initial. Đây là lúc ban đầu. And you in this case you have to expand a little bit. Cái này thì chúng ta nới rộng một tí. You look at the molars; they are a little crossed by this side. Dạ, thì chúng ta nhìn ở đây răng cối nó hơi bị cắn chéo một tí. This is when I remove. This is 1 month after the removal of the spleen. Dạ, đây là 1 tháng sau khi tháo cái máng ra, tháo cái cụ nới rộng cái máng để đeo. You can see a little class 2. Và các bạn thấy ở đây là hạng 2 một tí. It's good. It's Điều nice. đó là tốt. And you should see an inclination of the occlusal plane. Là chúng ta nên thấy, chúng ta sẽ thấy là mặt phẳng nhai nó dốc. Look the change of the occlusal plane, and let's see what happens with the convexity. Và chúng ta hãy xem là cái mặt phẳng nhai nó đã được dốc và cái convexity nó nhiều nhiều hơn. This is time after. Now you have a class 1 is the permanent molar. Dạ, cho nên theo dõi theo thì chúng ta có. Here is the permanent molar. I can see it here. Dạ, chúng ta thấy rằng bây giờ để tự nhiên theo dõi thôi, và để gọi là hạng 1. You can see convexity in the face. Chúng ta thấy khuôn mặt nó có cái độ lộ. This is now another X-ray. Một X-quang khác. This is 10-year-old. 10 tuổi. And you see more convexity. Các bạn thấy convexity nhiều hơn. The occlusal plane is going to go down because continues the normal growth. Dạ, thì mặt phẳng nhai bây giờ nó phẳng lại, bởi vì lúc đó nó tiếp tục tăng trưởng theo cái lối bình thường. So you now have like a comparison. This is a 5-year-old, 6 years after treatment, and this is 4 years after. Dạ, chúng ta thấy so sánh là 5 tuổi, 6 tuổi, 10 tuổi. 6 tuổi là sau khi mình điều trị xong. In this case, the convexity is even increasing. Dạ, tại đây chúng ta thấy là convexity nó tăng lên with further growth. Với cái sự tăng trưởng tiếp tục. So now it's 11-year-old. You see almost all the dentition. You see the convexity. Now I think the mandible is a little bit short. Và sinh hàm trên á thì bây giờ là 11 tuổi là cái phép cắn nó được hạng 1 rồi, gần như là vào răng vĩnh viễn rồi. Và các chị bây giờ nhìn á thì nó lồi mặt, mà thậm chí cái hàm dưới nó còn hơi lùi nữa. So you can change completely. Chúng ta có thể thay đổi hoàn toàn khuôn mặt. You can change the convexity, you can change the mandible. Yeah. So chúng ta có thể thay đổi cái xương hàm dưới. I like to do these treatments at time. Dạ, tôi muốn điều trị cái ca này là điều trị đúng lúc. So you can đúng lúc anh chị ạ. Đúng lúc là 3, 4, 5, 6 tuổi. Dạ, bây giờ chúng ta nghỉ giải lao anh chị ạ, 3 rưỡi rồi. Chúng ta đã học liên tục 2 tiếng đồng hồ rồi thì chúng ta chỗ em cấm phạt xong rồi im. Đúng là tranh thủ được 15 phút ở đây.